kinh nghiệm không là quá bờ. Mới chạy các bạn. Leo lên ngoài cao rồi các bạn. Đây bãi cát 60 nền như đời 2012 gì đó. Tài xế anh chia sẻ là anh mới mua 95 triệu. Và tài xế này hình như là cũng mới học lái hay sao, lái chậm rì. Cái cánh đồng này, cái đám lúa này lúa cao quá trời. Thấy nè, đó. Lúa nó cũng chưa được chín lắm. Nhưng mà ở Đồng Nai đây thì lúa như vậy ta cắt rồi. Nó cỏ không kìa, bạn thấy không? Cỏ không. Đang đứng trên đường này các bạn. Đó. Nên đôi khi lâu lâu có mấy xe chạy thôi rồi. Còn đứng ở dưới, trời ơi, mấy cái lúa cao nó ngập đầu, không thấy đường quay luôn. Cái chị này lấy lúa nè. Đó. Này nãy tưởng cái gì. Đó các bạn thấy không, mình đứng trên cao mà cái lúa ma nó ngập luôn. Cái kia có 2 chiếc máy cày kìa. Đó anh chợ lúa cho 2 chiếc máy cắt bên kia. Máy rồi. Anh nó mua 95 triệu ở An Giang. Bỏ hành tháng, hộp số rồi động cơ gì đó. Nghe cái hơi đứt mòn đã lắm các bạn. Thế nào các bạn hỏi cắt về chắc ngày được mẫu. Mình nghĩ chắc ngày được hơn mẫu. Đây mà kia chắc có mấy thanh niên đang bắt chuột gì. Kìa đang đầu chuột kìa. Đó, cuốc ầm ầm đó. Lâu lâu xe nó chạy hơi ồn một xíu các bạn. Đường là đường cộ Cây Sòi, xã Tân An, Vĩnh Cửu, Đồng Nai.
các bạn thấy máy cắt này cắt phòng ngủ